Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một sản phẩm loa Bluetooth có tên là Anker Soundcore. Thì đây, ngay trước mặt các bạn chính là hình ảnh của nó. Đây là một chiếc loa được thiết kế nhỏ, gọn, đẹp, có nhiều những tính năng khá là thông minh và giá cả thì lại rất mềm. Hôm nay các bạn hãy cùng tôi đi chi tiết chiếc loa này nhé. Nhưng mà tôi bóc nó ra khỏi hộp thì không có gì nhiều ngoài phụ kiện là một cái cáp sạc của Anker. Anker thì nổi tiếng về cáp sạc cũng như là sạc dự phòng. Không có gì nhiều nhé. Tôi sẽ nói chi tiết về ngoại hình này. Ở phía mặt trước của loa là màng loa là bằng kim loại, có chữ Anker được dập nổi và dập chìm khác màu với lại màu của màng loa. Đằng sau thì cũng là chữ Anker nhưng mà được dập chìm màu với lại màu của loa. Ngoài màng loa thì xung quanh loa này được làm bằng cao su cứng. Dưới loa thì cũng có 4 cái chân làm bằng cao su để giúp cho loa dễ hơn các việc với lại cái mặt bàn với lại thiết bị loa. Trên loa là những phím tính năng được dập nổi này. Những tính năng này thì ai cũng có thể hiểu được nó là chức năng nó là gì. Đây sẽ là nút nguồn, đúng không ạ? Tiếp đến là âm lượng, tăng âm lượng. Xen giữa là nút play bài cũng như là cái nút mà nó đàm thoại trên loa. Cuối cùng là Bluetooth. Ký hiệu này là quá quen thuộc. Bên sườn loa đây, đầu tiên là cái lỗ mic. Bên cạnh là cái jack sạc, cổng audio, mic. Đây là cái đèn báo hiệu, không có gì hết. Dĩ nhiên bên cạnh này thì không có gì rồi. Nói về ngoại hình, còn thông số của nó thì sao? Chiếc loa này chỉ nằm tầm khoảng 500g, có dung lượng pin lên đến 24 giờ. Bạn có thể dùng nó thoải mái, sẽ rất thoải mái. Dung lượng pin rất là cao. Loa được Bluetooth 4.0 mang lại cái đường truyền ổn định cũng như là nhanh chóng. And his gold, Achilles and his gifts, with Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Lại đây, anh cho nghe nhạc hay. Nghe xong các em lại đung đưa thốt lên là ua. Sao lại rap hay vậy? Sao làm như chết vậy? Nó là chuyện thường ngày của anh thường làm đâu có biết phòng và không có thể chơi sống ở Tây. Gọi bọn anh là bad boy, nhưng mà nhà bọn anh cũng chưa bao giờ là bad boy. Không được đâu.
tiếng cười vui. Tôi làm thân khách đến chúc phúc mà thôi. Quà tôi mang đến trao chỉ mỗi hoa bằng lăng, bởi mình nghèo nên chỉ đứng nép ngoài sân. Ôi tình xưa đã vang đây, bàn tay nàng đan với ai, em giờ đây nó quen môi tình thơ ấu. Thôi đành mang đớn đau cho người vui trọn đến kiếp sau, riêng mình ôm lấy ngàn nỗi đau. Sản phẩm này đang được bày bán tại An Tuấn ở hai cơ sở là 40 Tương Mai và 72 Trần Thời Bình. Các bạn hãy đến mua hàng tại An Tuấn để được nhận sự ưu đãi về giá cũng như là nhận những phần quà có giá trị từ nhà sản xuất của hãng. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.